Kính thưa quý vị và các bạn, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo kiên định và sáng tạo, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên. Sinh thời, dù bận lo trăm công nghìn việc, người vẫn dành tình cảm và sự quan tâm đối với Đảng bộ và nhân dân quê nhà. Mỗi lần về thăm quê, người luôn ân cần dặn dò cán bộ và nhân dân nỗ lực phấn đấu để xây dựng quê hương đổi mới. Cuộc đời và sự nghiệp của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh sẽ mãi mãi ghi vào trang sử vẻ vang của Tổ quốc Việt Nam và của mảnh đất Hưng Yên giàu truyền thống cách mạng. Với niềm tự hào và biết ơn cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, tác giả Đỗ Xuân Sàng, hiện là Phó Ban Pháp chế Hội đồng Nhân dân tỉnh, đã khắc ghi những cảm xúc từ đáy lòng mình qua những làn điệu chèo sâu lắng, được cất lên từ trái tim của mỗi người dân xứ Nhãn như một lòng thành kính đối với cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh của người. Bác đứng nơi đây giữa quảng trường Hưng Yên phố hiên đất quê hương, sông Hồng gọi gió theo chân bác đi. Nhãn lồng ngàn ngát ni mật Văn Linh nghĩ ơi xin đi, xin đi gọi, xin gọi tên người bác Nguyễn Văn Linh. Tượng đài bác đứng ơi nghĩ ơi à mà để quảng trường giữa quảng trường trang nghiêm đi. Ơi nghi bác đi, bác nhìn thành nghi phố thân thì thương ý nghĩ ý nghĩ ý nghĩ. Thành phố nghi mà thân thương đi, ơi nghi bác đi. Bác nhìn thành nghi phố thân thương chứ từng ý giờ từng ý phút đi. Ơi nghĩ ơi à mà để trên đường đi lên đi. Ơi nghĩ tự nghĩ tự hào mảnh đất hào thay mảnh đất Hưng Yên đã sinh ra con người hào kiệt, trong khó khăn vững lái con thuyền cách mạng, đổi mới tư duy nếp nghĩ cách làm, từ phân phối lưu thông đến nông dân nông nghiệp, xóa quan liêu bao cấp đặt lợi đặt quyền, đưa kinh tế Việt Nam bước sang trang sử mới. Sen thơm nhãn ni ngọt ni theo gió y bay y y xa thương con đi đượm ni thương con đi đượm ni sao xuyên trái tim ni y trong mình nghỉ mộng tiêu sao sao
nhiều dấu vang khúc mì hát thời nhớ bác đi bác đi Nguyễn Văn Linh đứng bên văn miếu
xích đăng. Lòng ta bỗng thấy bâng khuâng với đời. Sáng mai tên người tông chân, sáng mai tên người đứng đầu bi đã bao đời thì khắc ghi. Đương tuổi xuân thì cúc hoa, cúc hoa đương tuổi xuân thì mười đông sứ giả chàng đi chưa về. Chọn lời thề sắt son, giữ chọn lời thề tấm gương chúng thuận thiên thu dạng ngời. Biết bao nhân kiệt anh tài, trạng nguyên tiến sĩ một đời tài hoa, dương phúc tư trần cảnh môi. Nguyễn Kỳ như hồ đặng cơ còn lưu truyền, bìa văn miếu đất Hưng Yên, địa linh nhân kiệt một miền yêu thương. Đất Hoa Bảng, đất văn chương sản sinh, tiếp mơ những tấm gương anh hùng dạng danh. Dạng danh con lạc cháu hồng ý. Vạn danh con lạc cháu hồng Hưng Yên, phố hiên nhạn lòng ngọt thơm quê hương. Quê hương mãi mãi biết ơn ý nghĩ anh Tô Hiệu, bác Nguyễn Văn Linh, cuộc đời cách mạng nặng tình nước non. Bia đá thời gian dọc dòng, bia đá thời gian bồi hồi xin viết vài hàng kính dâng. Tình tình là tình tang tình, à tang tình tình ta. Thank you.
chiến hào biên giới, canh giữ đất trời bảo vệ giang sơn. Hôm nay về với quê hương, biết bao kỷ niệm vẫn vương trong lòng. Hương Yên bao thay đổi, trên khắp quê hương thân nỉ thương nỉ nay trở lại, nay trở lại ta ngỡi trong nỉ trong. Tiên bước dưới cây